Ông Trịnh Văn Quyết lâm bệnh, hoãn phiên tòa phúc thẩm. Tại phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, đại diện trại tạm giam T16 cho biết về tình hình sức khỏe xấu của ông Trịnh Văn Quyết. Ngày 26 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đưa vụ án thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, và các đơn vị liên quan ra xét xử theo trình tự phúc thẩm. Phiên tòa được mở để xem xét kháng cáo của ông Trịnh Văn Quyết, các bị cáo khác, người bị hại và những người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan. Là người có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, nhưng phiên tòa sáng nay, ông Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch tập đoàn FLC, không có mặt tại tòa. 5 luật sư của bị cáo Trịnh Văn Quyết cũng đều vắng mặt, có đơn xin hoãn tòa. Tại tòa, đại diện trại tạm giam T16 cho hay, ngày 11 tháng 12, đơn vị nhận được lệnh trích xuất của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội về việc trích xuất 23 bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC để xét xử phúc thẩm ngày 26 tháng 12 đến khi kết thúc phiên tòa phúc thẩm. Đến ngày 23 tháng 12, trại tạm giam T16 có công văn về việc xác nhận tình trạng sức khỏe của bệnh nhân Trịnh Văn Quyết đang điều trị tại khoa Lao, Bệnh viện 198 Bộ Công an. Ngày 24 tháng 12, Bệnh viện 198 có công văn trả lời trại tạm giam về tình trạng sức khỏe của bệnh nhân Trịnh Văn Quyết. Theo công văn trả lời của Bệnh viện 198, ông Trịnh Văn Quyết đang điều trị nội trú tại khoa Lao với chẩn đoán bệnh hen phế quản, lao phổi, dị ứng thuốc lao, ho ra máu do lao, viêm gan, suy thận do thuốc lao, viêm dạ dày, rối loạn tiêu hóa do thuốc lao. Hiện tại, tình trạng bệnh nhân còn khó thở, được truyền dẫn khí dung, thở oxy. Tình trạng suy thận, viêm gan, dị ứng thuốc lao cần theo dõi sát, do đó bệnh nhân cần được điều trị và theo dõi tích cực tại bệnh viện. Tình trạng sức khỏe của bệnh nhân chưa đủ điều kiện để ra viện, đại diện trại tạm giam T16 cho biết. Ngoài 5 luật sư của bị cáo Trịnh Văn Quyết, một số luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo khác cũng có đơn xin hoãn tòa. Có tổng số 135 người bị hại kháng cáo, chỉ có 4 người có mặt tại tòa, 35 người bị hại xin xét xử vắng mặt. Những người còn lại không có mặt. Có 384 người liên quan kháng cáo, nhưng chỉ có 135 người có mặt, 85 người xin xét xử vắng mặt, những người còn lại không có mặt. Khi được hỏi, tất cả các luật sư và bị cáo có mặt tại tòa đều đồng ý hoãn tòa. Cũng có người bị hại có mặt tại tòa không đồng ý hoãn tòa. Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng đây là phiên tòa phúc thẩm mở ra lần đầu, các bị hại kháng cáo, bị cáo kháng cáo có đơn xin hoãn tòa. Phiên tòa lại vắng mặt bị cáo. Căn cứ quy định của pháp luật, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xem xét hoãn tòa để các bị cáo có điều kiện khắc phục tiếp hậu quả vụ án. Sau khi hội ý, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa.